Suốt chiều dài chinh chiến, thương quá quê hương tôi nhược tiểu. Những lớp người trai phải ra đi trả nợ núi sông, nằm sương gối súng, băng rừng lội suối. Quân trường đổ mồ hôi, tất cả gian nan thử thách đó đã không làm giảm đi trái tim yêu thương rạc rào của người trai Việt. Tình nhà, tình nước, nợ non sông. Anh đi chiến dịch, giữ gìn quê hương. Hãy subscribe.
đem cả hồn thu tới lòng bao nhiêu chàng trai tay xiết mặt thầm hẹn.